the years, I have written 50 books published in 36 languages. Trong nhiều năm thì tôi đã đọc được khoảng chừng là hơn 50 cuốn sách ở nhiều thứ tiếng khác nhau rồi. And I've probably spoken to 1 million people. Và nói chuyện cũng hơn cả triệu người rồi. And people ask me, what is my reason? What is my passion for speaking? Người ta hỏi tôi là cái niềm đam mê của tôi khi nói chuyện là cái gì. And I have always had one reason. Và nó chỉ một lý do thôi, một điều duy nhất thôi. And that is to help people achieve their goals faster than they would without my help. Là giúp cho họ đạt được ước mơ nhiều hơn, nhanh hơn với sự giúp đỡ của tôi. Now, I told you before, when I started off, I had a very poor background. Và nói bạn luôn là khi bắt đầu công việc này á, bắt đầu công việc của tôi thì tôi có một cái lịch sử khá là tồi tệ. I worked as a laborer for several years. Tôi làm lao động phổ thông được một vài năm. And when I couldn't find a laboring job like you, I got into sales. Và khi mà cái công việc lao động phổ thông đó cũng không còn ai thuê nữa thì tôi bắt đầu tôi đi bán hàng. And in sales, I got no training at all. Và bán hàng thì tôi hoàn toàn không có kỹ năng gì bán hàng hết. I say I got the 3-part sales training program. Tôi chỉ học huấn luyện bán hàng được 3 buổi thôi. Here are your business cards. Thứ nhất là đây là name card Here của are bạn. your brochures. Đây là brochure của bạn. There is the door. Là cửa đằng kia kìa. So go out and talk to people. Bây giờ ra ngoài nói chuyện mọi người đi. And I wasn't afraid to work. Tôi không có sợ đi làm việc các bạn à. Because I had been doing farm work before this. Bởi vì trước đây là tôi đã từng là đi làm vườn rồi. And I went from door to door knocking on doors. Và tôi đi từ nhà này qua nhà kia gõ cửa nhà người ta. I would work all day knocking on office doors. Cả ngày đi gõ cửa các văn phòng. And then I would go out in the neighborhoods and knock on the doors of homes and apartments. Rồi gõ cửa những căn hộ chung cư và nhà hàng xóm của mình. I would get up at 6 o'clock in the morning. Sáng dậy sớm lúc 6 giờ sáng. And I would be waiting in the parking lot at 7:30 when people came to work. Rồi chờ ở bãi đậu xe lúc 7 giờ 30 khi người ta bắt đầu đi làm. And I thought if I worked harder, I would be successful. Và tôi nghĩ là nếu bây giờ tôi làm việc chăm chỉ hơn, tôi sẽ thành công. So I used to run from door to door. Tôi phải chạy từ nhà này qua nhà khác. But I wasn't selling anything. Tôi không bán được cái gì hết các bạn à. And I was living in a small guest house. Và tôi phải sống ở trong một căn hộ rất là nhỏ, rất là thấp. And I had one change of clothes. Và chỉ có một bộ quần áo để thay đổi. And I used to wash them out in the sink at night and dry them overnight. Là buổi tối chỉ phải đánh răng súc miệng thôi. Every week or two I would make a sale. Và cứ mỗi tuần như vậy tôi phải ra bán hàng. And it was just enough to stay alive for a few more days. Một vài tuần bán được hàng đủ để sống qua ngày thôi. I thought I was intelligent. Tôi nghĩ tôi là người rất là thông minh. And I was hardworking. Tôi làm việc chăm chỉ. But I couldn't sell anything. Tôi thể bán được tất cả mọi thứ. So after about 6 months, I noticed there was one man in our company. Rồi sau một năm thì thấy được một cái người đàn ông trong công ty của tôi. And he was selling 10 times as much as anyone else. Ông bán hàng được gấp 10 lần tôi luôn. But he didn't even work very hard. Mà không làm việc chăm chỉ các bạn à. He would come in to work at 9 o'clock. Đi làm lúc 9 giờ sáng. Customer would come in at 9:15. Rồi khách hàng đến lúc 9 giờ 15. They'd sit over there talking and laughing. Rồi họ ngồi đó nói chuyện cười đùa với nhau. Customer would pull out his checkbook and write a big check. Rồi khách hàng lấy ra cuốn sổ séc và viết cuốn séc rất là lớn. He would go out in the daytime and make 2 or 3 more sales. Ông chỉ làm việc ban ngày thôi mà kiếm doanh số gấp 2-3 lần tôi. He would stop work at 4:30, 5 o'clock. Và ông ngừng làm việc lúc 4 giờ chiều. He would go to beautiful restaurants. Rồi đi ăn nhà hàng rất là sang trọng. He lived at a beautiful house. Sống căn nhà rất là sang trọng. He had a new car. Có xe mới. Nice clothes. Đồ đẹp. Pocket full of money. Một cái túi đầy tiền. And I was barely holding on by my fingernails. Còn tôi thì chỉ vừa đủ sống thôi. So I did something that changed my life. Và thế vậy tôi làm một điều gì đó làm thay đổi đời của tôi. I went to him, I said, "What are you doing differently from me?" Tôi hỏi anh làm cái điều gì mà khác tôi vậy? I didn't think he was that smart. Tôi không nghĩ là anh thông minh như vậy. But he was earning 10 times as much as I was. Nhưng mà thu nhập của anh gấp 10 lần tôi. So I said, "What are you doing to make so many sales?" Tôi hỏi là làm cách nào mà doanh số anh cao dữ vậy? And he said, "Well, show me your sales presentation and I will give you feedback." Anh nói bây giờ anh cho tôi xem cái đoạn thuyết trình bán hàng anh đi, rồi cho anh biết là cái lý do tại sao. Well, I didn't have a sales presentation. Tôi không có cái bài thuyết trình nào hết. I said, "What is a sales presentation?" Tôi hỏi là thuyết trình bán hàng là cái gì? He said, "Well, it's an orderly process of selling. Đó là một cái quá trình để anh đi ra ngoài bán hàng cho người ta. It's a method like a recipe or a formula." Một cái công thức giống như là cái công thức gì đó. So I said, "Will you show me your formula?" Thế bây giờ anh hãy cho tôi xem cái công thức của anh được không? So he showed me a simple sales presentation. Chính vì vậy anh cho tôi xem những cái bài thuyết trình rất đơn giản. And I'd never seen something like that Tôi before. chưa bao giờ thấy những cái điều này trước đây. And I wrote it down. Và tôi viết nó xuống. And I went out and I practiced it with my sales work. Và
Và tôi ra ngoài luyện tập nó với kỹ năng của mình. And I started to make more sales. Bắt đầu tôi có được doanh số nhiều hơn. And suddenly it hit me. Selling is a profession. Rồi cuối cùng thì tôi cũng đạt được đỉnh cao và họ gọi tôi là chuyên gia bán hàng. There's a logical process. Đó là quá trình logic các bạn à. So I went back and I said, tell me some more. Tôi quay lại hỏi anh là nói tôi nghe thêm đi. He said, well, have you read any books on selling? Anh hỏi là anh đã đọc sách gì về bán hàng chưa? I said, are there books on selling? Tôi nói ủa có sách bán hàng hả? I found today there's 4,000 books on selling. Ngày hôm nay có 4.000 đầu sách nói về việc bán hàng. The first book I read had been written by a salesman with 28 years experience. Cuốn sách đầu tiên tôi đọc là cuốn sách của một người bán hàng kinh nghiệm 28 năm. And he wrote down everything he learned in 28 years in Và one book. anh viết xuống tất cả những cái gì mà anh biết được trong 28 năm đó. And then I began listening to audio programs. Rồi tôi nghe những đoạn CD, những đoạn audio. And I went to my first sales seminar. Rồi tôi đến cái buổi huấn luyện sale đầu tiên của tôi. And every time I learned something new, I would Rồi mỗi lần học được cái gì đó mới, 5 or 10 times. tôi rất là thích và phát triển nó đi 5-10 lần. And my sales took off. Rồi doanh số của tôi phát triển rất là nhanh. I sold more and more. Tôi bán được nhiều hơn và nhiều hơn và nhiều hơn. And they made me a sales manager. Và trở thành là quản lý bán hàng. And they said, you should share this with other people. Và người ta nói tôi là nên chia sẻ thông tin này cho người khác. So I began to recruit people who had never sold anything. Và tôi bắt đầu tuyển dụng những người nào đó mà chưa bao giờ bán hàng được cái gì hết. And I taught them how to sell. Và tôi dạy họ cách thức bán hàng như thế nào. And today I meet these people all over the world. Và ngày hôm nay tôi gặp rất nhiều người như thế này ở khắp nơi thế giới. They are millionaires, they own their own businesses. Họ là những triệu phú của việc kinh doanh riêng của họ. And the turning point came when they learned how to sell correctly. Và cái bước ngoặt đến cuộc đời họ khi họ học được cái cách bán hàng đúng đắn như thế nào. Same as for me. Giống như tôi vậy. What I learned was the great law. Cái điều tôi học được đó là một cái luật rất là vĩ đại. And it's called the great law of the universe. It's the law of cause and effect. Luật vĩ đại này đó là một cái luật rất là lớn, đó là luật It nhân says that quả. for everything that happens, there's a reason. Tất cả những cái nhân đều có cái quả của nó hết. If you put in the cause, you get the effect. Nếu như bây giờ bạn gây ra nhân thì bạn sẽ gặt được quả quả. It says that if you can be clear about the effect that you want, Chính vì vậy bạn phải rất rõ ràng, you can then trace it back to someone else. bạn phải rất cẩn thận với lại cái quả bạn muốn là cái gì để bạn có thể gieo một cái nhân đúng đắn với cái quả đó. So your goal is to double your income. Mục tiêu của bạn bây giờ là gấp đôi thu nhập của mình. Is that correct? Đúng không ạ? Yeah. So that's the effect. That's the effect that we want. Đó chính là cái quả mình muốn rồi đó. Now we know it's possible to do it. Mình biết bây giờ cái đó rất là khả thi rồi. How do we know that it's possible? Thế là cái nào biết nó khả thi được đây? Because many people have already doubled their income. Bởi vì đã rất nhiều người gấp đôi thu nhập của họ rồi. There are many people here in Budapest who are earning twice as much as you. Có rất là nhiều người ở Budapest này thu nhập cao hơn gấp đôi bạn. And they don't seem to be smarter than you. Và họ có vẻ không thông minh hơn bạn. Nothing will make you madder than to see someone who is dumber than you, who is making more money than you. Không có điều gì khiến bạn có thể bực bội hơn thấy một người khác kém thông minh hơn bạn, thu nhập lại cao hơn bạn. And so I began to teach people these principles. Và tôi bắt đầu chia sẻ những điều này cho những cái người bạn And của what I tôi. learned was that if you do what other successful people do, eventually you get the same result that other successful people get. Và tôi học được điều rằng nếu như bạn cố gắng nỗ lực giống như thành công làm thì chắc chắn bạn sẽ thành công giống như họ. So if you find someone who is earning twice as much as you, that person was once earning less than you. Chính vì vậy những người nào mà họ có thu nhập gấp đôi bạn thì họ có những thời gian họ thu nhập ít hơn bạn. And you ask them, how did you get from here to here? Và bạn hỏi họ làm cách nào bạn đi từ chỗ này qua chỗ kia. And they will tell you. Và họ sẽ nói với bạn thế này. And we say success leaves tracks. Những người thành công lúc nào để lại dấu vết phía sau. So if you do what they did over and over again, you eventually get to the same place. Chính vì vậy nếu bạn làm đi làm lại những điều mà họ làm, chắc chắn bạn sẽ đến được những nơi họ đến. Now the law of cause and effect is the foundation law of science, Và cái luật nhân quả này chính là cái nền tảng của những khoa học, mathematics, physics, warfare, toán học, vật lý học. medicine, construction, everything is based on the law of cause and effect. Tất cả mọi thứ đều dựa trên luật nhân quả hết. I later learned that the man in my office had gone to work for a large company when he got out of school. Tôi sau đó biết được rằng một người đàn ông trong công ty của tôi là ra ngoài làm việc trong công ty rất là lớn sau khi ảnh tốt nghiệp đại học. They gave him 1 year of sales training. Họ cho ảnh 1 năm huấn luyện bán hàng. They taught him to sell to any kind of customer in any situation. Họ dạy cho ảnh cái cách bán hàng ở tất cả mọi đối tượng khách hàng khác nhau. And once he had that skill, he could be number one in sales in any company.
Và khi bạn có được cái kỹ năng này thì anh thành là người doanh số bán hàng cao nhất công ty. He could earn 10 times as much as an untrained salesperson. Anh có thể bán hàng gấp 10 lần so với những người hoàn toàn không biết bán hàng. What I learned is that I could learn anything I needed to learn. Cái điều tôi học được là anh ta có thể làm được, biết được tất cả những cái gì mà anh hay học When I được. became a sales manager, I studied sales management. Và chính vậy khi mà tôi lên cấp bậc là quản lý bán hàng, tôi học cách thức quản lý bán hàng. Every time I went into a new business, I studied that business intensely. Và khi mà tôi học được một cái gì đó về kinh doanh thì tôi nghiên cứu về nó rất kỹ lưỡng. And I have achieved successes in 10, 15, 20 different industries. Và tôi đã đạt được sự thành công ở trong 10 ngành, 20 ngành công nghiệp khác nhau. Not because I'm smart. Không phải vì tôi thông minh. I just studied the laws of cause and effect in that business. Tôi chỉ là người học và biết được cái luật nhân quả trong cái ngành công nghiệp đó mà thôi. Now, the greatest discovery in human history is the application of the law of cause and effect to success. Chính vì vậy, cái điều mà người ta tìm kiếm được lớn nhất trong lịch sử nhân loại đó là tìm được cái luật nhân quả trong công việc kinh doanh. This law says that thoughts are causes. Cái luật này nói rằng là suy nghĩ của chúng ta chính là cái nhân. And the conditions of your life are the effects. Và cái điều kiện hiện nay cuộc sống của bạn đó chính là cái quả. Everything that happens outside of you begins with what happens inside of you. Tất cả những cái gì mà xảy ra trong bên ngoài bạn ảnh hưởng là do cái suy nghĩ bên trong của bạn. It's like the world is a mirror. Và thế giới này như bức tranh, một cái tấm gương vậy các bạn à. And you see yourself reflected back in the mirror of your life. Và bạn thấy bản thân mình được phản chiếu lại, cuộc đời mình được phản chiếu lại qua tấm gương đó. You've heard of the law of attraction. Bạn đã nghe về luật hấp dẫn chưa? It says you attract into your life people and circumstances in harmony with your thoughts. Họ nói rằng là luật hấp dẫn khiến cho bạn hấp dẫn những cái người và tình huống mà bạn suy nghĩ trong đầu bạn. And the law of belief says that your beliefs become your realities. Và luật niềm tin thấy rằng nếu bạn tin vào điều gì đó, bạn sẽ biến thành hiện thực. You always act on the basis of your deepest beliefs. Bạn luôn luôn hoạt động làm công việc gì đó dựa trên cái niềm tin lớn nhất của bạn. They did a study of 500 men and women who became successful over their lifetimes. Họ đã nghiên cứu ra dựa trên 500 người đàn ông phụ nữ những người thành công trong cuộc đời của họ. And they were looking for the reason that these people had become successful. Họ tìm hiểu lý do tại sao những người thành công nhiều như vậy. And these people became successful in business and theater and arts and sports. Những người thành công trong vấn đề là kinh doanh, điện ảnh, văn học, nghệ thuật. And the researchers found they all had one thing in common. Và nghiên cứu cho rằng là họ có những điểm tương đồng với nhau. Every one of them believed that they were going to be a big success in life. Tất cả những người này họ đều tin rằng họ sẽ thành công trong cái mảng gì đó trong cuộc đời của họ. And they had many failures and many disappointments. Và họ gặp rất là nhiều những thất bại cũng như sự thất vọng. And sometimes they lost everything and many of them went bankrupt more than once. Và rất là nhiều lần họ mất đi điều gì đó. But they held on to that belief Nhưng mà họ vẫn bám chắc vào niềm tin đó. that someday they would be successful. Là một ngày đó họ sẽ thành công. And they became very successful later in life. Và sau đó họ trở nên rất thành công. So imagine that there was a store that sold mental programs. Tưởng tượng bây giờ có cái cửa hàng bán cho bạn những cái chương trình về trí tuệ. Like a computer program. Giống như là chương trình máy tính gì đó. You put this computer program into your computer and it becomes part of your operating system. Bây giờ bạn cài chương trình máy tính vào trong máy tính của mình và trở thành một phần trong máy tính của bạn. So if you could go down to this belief store and buy a belief to put into your computer, what would be the best belief to buy? Thế nên bây giờ bạn có thể đến cái cửa hàng mà bán niềm tin đó, bạn mua một cái niềm tin nào đó để cài vào trong trí não của mình. Thế thì bạn sẽ mua cái niềm tin loại gì? It would be the belief that you are going to be a big success in life. Đó là niềm tin là bạn sẽ thành công lớn nhất trong cuộc sống của mình. So no matter what happens, you hold on to that belief. Là không có biết gì xảy ra, bạn vẫn tin vào niềm tin đó. And it will come true for you. Và nó sẽ thành hiện thực đối với bạn. Because you will never quit. Bởi vì bạn sẽ không bao giờ bỏ You cuộc. will keep on persisting until you achieve your goal. Bạn sẽ tiếp tục đi lên nữa cho khi bạn đạt được mục tiêu của mình thì thôi. If you believe that everything is part of a plan to help you to be successful. Nếu bây giờ bạn tin rằng tất cả mọi thứ bạn làm đều nằm trong kế hoạch thành công của bạn hết. So I have 4 children. Tôi có 4 đứa con. And what do you think I told my children Thế all their bạn lives? nghĩ xem tôi nói điều gì với chúng mỗi ngày? When you grow up, you're going to be a big success. Khi con lớn lên con sẽ rất thành công. When you grow up, you're going to be a big success. Khi con lớn lên con sẽ rất thành công.
When you grow up, you're going to be a big Khi con success. lớn lên, con sẽ rất thành công. I told them that for 20 years. Tôi nói cái điều đó cho chúng 20 năm trời. Every one of my children absolutely believes they're going to be a big success. Tất cả những đứa con tôi đều tin tưởng rằng nó sẽ thành công rất lớn. Because I was programming them. Bởi vì tôi lập trình cho chúng nó. I was programming them with the best belief that they could have for their lives. Tôi lập trình cho chúng nó có những cái niềm tin mạnh mẽ nhất trong cuộc đời của chúng. And then by the law of attraction, they attract other successful people around them. Và với luật hấp dẫn thì chúng hấp dẫn được tất cả những người thành công đến xung quanh chúng. So your thoughts create your world. Chính vì vậy suy nghĩ của bạn dẫn đến hành động của bạn. Now there's only one thing in the world that you can control. Và chỉ có một thứ duy nhất trong cái thế giới này bạn không thể kiểm soát được. You can't control the economy. Bạn không thể nào kiểm soát được kinh tế. And you can't control the politicians. Bạn không thể nào kiểm soát được chính trị. You can't control anything except for what you think. Bạn không thể nào kiểm soát được bất cứ những điều gì mà bạn không suy nghĩ được. And that's enough. Và đó là đủ rồi. If you control your thinking, you'll control your life. Nếu bạn kiểm soát được suy nghĩ của bạn là bạn kiểm soát được cuộc đời bạn rồi đó. So the rule is this. Luật lệ thế này các bạn nè. You become what you think about most of the time. Bạn trở thành cái người mà bạn suy nghĩ về nó hầu hết thời gian. This is the foundation principle of all success. Đây là nền tảng của tất cả sự thành công. Is that you become what you think about most of the time. Bạn trở thành cái người mà bạn suy nghĩ hầu hết thời gian. So here's the great question. Câu hỏi lớn là thế này. What do you think about most of the time? Hầu hết thời gian bạn suy nghĩ về điều gì? What do you think about most of the time? Thế hầu hết thời gian bạn suy nghĩ về điều gì? Because it is like a guidance mechanism that steers your life. Nó giống như là một cái cỗ máy có thể làm khuấy động cuộc đời của bạn vậy đó. If you change your thinking, you change the direction of your life. Nếu bạn thay đổi cách suy nghĩ của mình, bạn thay đổi hướng đi cuộc đời của mình. So, a large university interviewed 350,000 salespeople and entrepreneurs like you. Rất là nhiều trường học thế giới nổi tiếng họ đi phỏng vấn 300.000 người bán hàng và những người làm kinh doanh giống như bạn vậy. This study took place over 22 years. Và cái nghiên cứu này khảo sát trong vòng 22 năm. And it was paid for by several very large companies. Và được tài trợ tiền bởi rất nhiều những cái tập đoàn công ty And lớn. what they were looking for is the thinking patterns of people who would be successful if they hired them. Và họ suy nghĩ, họ nghiên cứu về cái đường lối suy nghĩ của những người thành công như thế nào nếu như công ty này thuê họ. Because these companies found that if you hired the wrong person and spent months or years training them, it would be very expensive. Và những điều rằng những công ty này nếu như họ bỏ ra tiền để mà họ thuê những người này để huấn luyện năm này qua năm khác mà không được hiệu quả gì hết thì đó là rất phí phạm. They were looking for ways to hire people with a much higher probability of success. Và họ muốn dùng tiền của họ để thuê những người nào mà có khả năng thành công cao hơn. So after 22 years of interviewing, they looked at the studies. Và sau 22 năm nghiên cứu thì họ đưa ra cái thống kê thế này. And they divided the group into groups of 10%. Và họ chia những cái nhóm ra là những nhóm 10%. The bottom 10%, Đáy 10%, next 10%, 10% trên nữa all the way up to the top 10%. và cho đến đỉnh 10%. And they found that people in the top 10% think differently than people in the bottom 80%. Và những điều là tất cả những người nào trên đỉnh 10% họ suy nghĩ rất nhiều và rất khác biệt so với những người ở trong đáy 80% đó. Now, you're in the top 10%. Bây giờ các bạn là trong đỉnh 10% đó. So what do you think people in the top 10% think about most of the time? Thế bạn nghĩ xem những người trong cái đỉnh 10% họ nghĩ cái gì? Well, the answer is they think about what they want and how to get it most of the time. Họ nghĩ là họ sẽ muốn cái gì và làm cách nào để họ đạt được cái điều đó hầu hết thời gian của họ. They're always thinking and talking about what they want, Họ luôn luôn suy nghĩ về những điều mà họ mong muốn. which makes them happy Điều đó khiến cho họ vui sướng. and releases endorphins in their brain, Và nó làm chiết xuất ra dopamine trong vô não của họ, which gives them energy and motivation. khiến cho họ thêm năng lượng và nhiều nhiệt huyết hơn. And they're thinking about how to get it most of the time. Và họ luôn làm cách thức nào để mà đạt được điều đó. So I'm going to give you a word that you're going to use for the rest of your career. Và tôi muốn chia sẻ cho bạn một cái câu nói mà cho bạn dùng hết suốt cuộc đời của bạn luôn. And this word will enable you to double your income in the months and years ahead. Và cái câu nói này cho phép bạn có thể gọi là tăng trưởng cái thu nhập của bạn trong suốt thời gian còn lại. And the word is how. Và cái câu nói này là làm cách nào. So say how. Nói đi là làm cách nào. Well, say how in Hungarian. Nói làm cách nào bằng tiếng Việt đi các bạn ơi.
Now, from now on, whenever you have a goal, the only question you ask is how. Chứ vậy bây giờ khi bạn có mục tiêu rồi đó, mục tiêu nhất còn lại các bạn, điều nhất còn lại là làm cách nào. If you want to double your income, the only question is how. Bạn muốn gấp đôi thu nhập của mình thì câu hỏi còn lại các bạn là làm cách nào. If you want to solve a problem, the only question is how. Thì nếu bây giờ bạn muốn giải quyết vấn đề của mình thì làm cách nào. If you want to get out of debt or be successful, the only question is how. Bạn muốn trả hết nợ thành công thì câu hỏi là làm cách nào. And each time you ask the question how, it's like stepping on the accelerator of your own mind. Và một lần mà bạn hỏi làm cách nào thì đó, thì y như bạn bước vào một cái đường thay tăng tốc vậy đó. Run, run, run. And it throws off ideas. Lúc nào sẽ nảy sinh rất nhiều ý tưởng. And the ideas are for actions. Và những ý tưởng đó khiến cho bạn hành động. And they're actions that you can take now. Và hành động ngay lúc này. Leaders only ask how. Lãnh đạo luôn luôn hỏi làm cách nào. Top people only ask how. Những người ở đỉnh cao luôn hỏi làm cách nào. How do we solve the problem? Làm cách nào để giải quyết vấn đề? How do we deal with the current economy? Làm cách nào để giải quyết vấn đề hiện tại kinh tế? How do we increase our income when other people's income is going down? Làm cách nào để mình tăng trưởng thu nhập của mình khi thu nhập người khác đang đi xuống? And the more you think about how, the more ideas you have. Và bạn càng suy nghĩ về làm cách nào bao nhiêu thì bạn càng có nhiều ý tưởng bấy nhiêu. Now, what is it that unsuccessful people think about most of the time? Những người không thành công thường hay nghĩ về cái gì? Unsuccessful people think about what they don't want. Những người không thành công thường nghĩ là họ không muốn điều gì. And they think about who's to blame. Và họ nghĩ là làm cách nào để đổ lỗi cho người nào đó. Who's to blame for my problems? Tôi đổ lỗi cho ai về vấn đề của tôi đây? Always someone else is to blame for their problems. Mọi người luôn luôn tìm cách đổ lỗi cho ai đó về lỗi lầm của họ. The starting point of becoming responsible is to stop blaming other people Và for cái your điểm khởi situation. đầu để bạn thành công là hãy dừng cái việc đổ lỗi cho người khác lại đi. Say these words, I am responsible. Hãy nói từ này là tôi chịu trách nhiệm. There. So from now on, whenever you have a problem, I am responsible. Từ giờ trở đi tất cả gì bạn gặp vấn đề, bạn nói là tôi là người chịu trách nhiệm. And then you take full control over your situation. Sau đó bạn hoàn toàn kiểm soát bản thân của bạn. When you try to make someone else responsible, you simply give up control. Và chính vậy khi bạn đưa trách nhiệm cho ai đó thì bạn hoàn toàn bỏ đi cái trách nhiệm của mình, cái khả năng kiểm soát của mình. So top people think about what they want and how to get it. Những người thành công phía trên họ luôn luôn nghĩ về cái việc là họ muốn cái gì và người kia muốn cái gì. And thinking this way gives you energy. Và suy nghĩ như vậy cho bạn thêm năng lượng, It gives you motivation. cho bạn thêm nhiệt huyết, It makes you more creative. khiến cho bạn thêm It sinh makes you tường feel hơn, more powerful. khiến cho bạn mạnh mẽ hơn. And if you think like this repeatedly over and over again, it soon becomes a habit. Và nếu bạn suy nghĩ như vậy, nghĩ đi nghĩ lại như vậy, bạn sẽ thành thói quen của bạn. And this is the thinking habit most closely correlated with success. Và những cái suy nghĩ như vậy thường thường dẫn đến cái hệ quả thành công. Now, they gave these 350,000 people like you a series of tests. Và họ đưa ra 350.000 người nghiên cứu những cái bài kiểm tra To find out what they thought about most of the time. để mà tìm hiểu ra những điều người đó suy nghĩ là cái gì. And how they thought about it most of the time. Và họ thường nghĩ như đó như And thế they nào. find the top 10% think very differently from average people. Và thấy rằng là 10% những cái top đỉnh cao á, suy nghĩ rất khác biệt số còn lại. Remember, it's sort of like a CD player. Nó giống như là mình đi xem đĩa CD đây các bạn à. The CD player is the same, CD player, cái máy nghe đĩa cái nào cũng như nhau hết. but you can change what comes out of it by changing the disc that you put in. Nhưng bạn có thể làm thay đổi cái chất lượng âm nhạc dựa vào cái việc bạn bỏ vô cái đĩa gì. Unsuccessful people have negative discs playing all the time. Những người thất bại luôn luôn có những cái đĩa tiêu cực. Top people have positive discs playing all the time. Những người thành công đỉnh cao luôn luôn có những cái đĩa tích cực. So what they found is that top people have a series of special ways of thinking most of the time. Những người thành công họ có những cái chuỗi suy nghĩ rất đặc biệt. And I want to share 3 or 4 of these ways with you. Tôi muốn chia sẻ 3 hay 4 điều đó cho các bạn. Number one is top people are future oriented. Thứ nhất, những người thành công những người luôn luôn nghĩ về tương lai.
They think about the future most of the time. Họ nghĩ về tương lai trong hết tất cả thời gian suy nghĩ của họ. They think about where they're going most of the time. Họ nghĩ về việc họ sẽ đi về đâu. They think about what they want and how to get it most of the time. Họ nghĩ về cái việc là họ sẽ có được gì. So as a result, they're positive most of the time. Chính vì vậy kết quả là họ tích cực ở mọi thời điểm. Now, future-oriented people think that the future is going to be the best time of their lives. Chính vì vậy những người nghĩ trong tương lai đó, những người mà nghĩ về tương lai họ nghĩ là mọi thứ trong tương lai đều tốt đẹp hết. No matter what has happened in the past, the happiest experiences of your life are in the future. Chính vì vậy không cần biết gì xem quá khứ, trong tương lai mọi việc đều sẽ tốt đẹp. The highest income of your life is in the future. Và cái thu nhập cao nhất của bạn là ở trong tương lai. The happiest moments are in the future. Và giây phút vui mừng nhất, vui vẻ nhất là ở trong tương lai. And so that's their attitude. Và đó là thái độ của họ đó. They're like a child on Christmas morning. Họ giống như là trẻ con ngày đi They Noel can vậy hardly đó. wait to see what's in all the presents. Họ mong muốn chờ đợi xem là món quà họ như thế nào. And this inspires people. Và điều này khiến cho người ta rất thích thú. And it causes these people to become leaders. Và khiến cho họ trở thành những lãnh đạo. Now leaders, the top 10%, have a special way of thinking about the future. Lãnh đạo 10% đó là họ là những người có suy nghĩ rất đặc biệt về trong tương lai. It's called idealization. Người ta gọi là lý tưởng hóa. They think about the future in ideal terms. Họ suy nghĩ về tương lai một cách rất lý tưởng. They create a vision of the future as if they had no limitations. Họ tạo ra một cái không giới hạn trong tương lai về những suy nghĩ của họ. And they imagine that their future is perfect in every way. Và họ nghĩ rằng trong tương lai của họ mọi thứ đều trở nên rất hoàn hảo ở mọi góc cạnh hết. They use what I call the magic wand theory of Họ thinking. dùng một cái phương thức tôi gọi là phương thức ma thuật. So imagine that you had a magic wand. Tương tự bây giờ bạn có một cái đũa thần đi. And you could wave this magic wand and make your future perfect in every way. Và bạn vẫy đũa thần của bạn và khiến tương lai của bạn trở nên tốt đẹp ở mọi khía cạnh hết. Sometimes we call this a 5-year fantasy. Người ta gọi cái này là tưởng tượng trong vòng 5 năm. You project forward 5 years and imagine that your life is perfect in 4 areas. Và hãy tưởng tượng trong tương lai 5 năm nữa cuộc đời của bạn sẽ hoàn hảo trong 4 khía cạnh. First of all, if your career and your income were perfect or ideal in 5 years, how much would you be earning? Thế thì 5 năm nữa nếu như cuộc sống của bạn thoải mái, thu nhập của bạn gọi là như mơ ước hoàn hảo thì đó sẽ là bao What nhiêu? would you be doing? Bạn sẽ làm cái gì? What level would you be at in your business? Cấp bậc trong công việc kinh doanh của bạn sẽ là gì? What income would you have each month? Thu nhập của bạn mỗi tháng sẽ là bao nhiêu? If your work and your income was perfect, how would it be different from today? Và nếu mà công việc của bạn, thu nhập của bạn hoàn hảo thì nó khác biệt gì so với ngày hôm nay? And what would you have to do starting today to create that perfect future? Và bạn cần phải làm điều gì bắt đầu từ ngày hôm nay để tạo được cái tương lai hoàn hảo đó? The second area has to do with your family. Thứ hai đó chính là gia đình của mình. If 5 years from today your family life was ideal in every way, what would it look like? Nếu 5 năm sau cuộc sống gia đình của bạn nó hoàn hảo, lý tưởng ở mọi khía cạnh hết thì nó sẽ như thế nào? Where would you live? Bạn sẽ sống ở đâu? What would you do with your family? Bạn sẽ làm gì với gia đình của mình? What kind of vacations would you take? Bạn sẽ đi nghỉ mát ở chỗ nào? If your family life was perfect, how would it be different from today? Nếu cuộc sống gia đình của bạn hoàn hảo, lý tưởng thì nó sẽ khác biệt gì với ngày hôm nay? And what would you have to do starting today to make that a reality? Và bạn phải làm điều gì để khiến nó xảy ra trong tương lai bắt đầu từ ngày hôm nay? The third area has to do with your health. Thứ ba đó là sức khỏe của bạn. Nếu 5 năm sau sức khỏe của bạn hoàn hảo, how would it be different from today? thì nó sẽ khác biệt gì với ngày hôm nay? Now, the most important word in these questions is the word clarity. Và cái điều rất quan trọng thế giới này đó là sự dịch lại.
The greater clarity you have Bạn about càng where you rõ want ràng to bao end nhiêu up, về cái việc bạn muốn the như thế faster you nào move in trong that tương lai, direction. thì bạn sẽ đi về đó nhanh bấy nhiêu. And the faster your goal is attracted to you. Và bạn sẽ đạt được cái mục tiêu của bạn nhanh bấy nhiêu. Now this is very important. Điều này rất quan trọng đó. Biggest responsibility is to be clear about your ideal future. Bạn phải rất rõ ràng về cái tương lai của bạn. How or why it will be possible. Đừng bao giờ lo lắng là làm cách thức nào và phương pháp nào mà điều đó thành hiện thực được. Here is the great success principle. Đây là quy tắc thành công nè bạn nè. Be clear about the goal, but be flexible about the process of getting to the goal. Hãy rõ ràng trong cái mục tiêu của mình, nhưng mà hãy biến hóa, hãy linh động trong cái quá trình mình đến mục tiêu của mình. You almost always achieve your goals in a completely different way than you thought when you started out. Bạn sẽ luôn luôn đạt được mục tiêu của mình với những cái phương thức và cách thức khác nhau trong quá trình bạn đạt được mục tiêu đó. So be flexible and be willing to change. Hãy như vậy phải cố gắng một cách là cố gắng hết sức mình I và could hãy spend linh động. half a day telling you the research on this one subject. Tôi sẽ nói với bạn nửa ngày hôm nay chỉ đơn thuần về cái nghiên cứu này. So what you do is this. Chính vậy bạn cần làm cái gì đây? Just take a piece of paper Hãy lấy giấy viết ra. and say if my income and career was perfect, Nói là nếu bây giờ thu nhập của tôi là hoàn hảo thì nó sẽ là như thế nào? just make a list of everything that you would like to have in your life Hãy viết ra tất cả những cái gì mà bạn mong muốn có được trong cuộc sống của mình trong tương lai. with regard to your business and your income. Mà đừng liên quan nó đến những cái thu nhập hay là cái Then gì của make mình a hết. list if your home life and family life were perfect. What would it look like? Hãy viết xuống là nếu bây giờ cuộc sống của bạn, gia đình của bạn hoàn hảo nó sẽ như thế nào. If you're married, discuss it with your husband or wife. Nếu bây giờ bạn là người đã kết hôn rồi, hãy thảo luận điều này với lại vợ hoặc chồng của When bạn. two people have a clear picture of their future, they move toward it twice as fast. Và khi hai người có một bức tranh về tương lai của họ hoàn hảo và rõ ràng hơn, thì họ đi đến bức tranh đó nhanh chóng hơn. If your health was perfect, write a list of what it would look like. Nếu bây giờ bạn mong muốn sức khỏe mình hoàn hảo, thì bạn sẽ cần làm điều gì để đạt điều đó? And the fourth area has to do with financial independence. Và thứ tư đó là tự do về tài chính. You want to reach a point where work is optional. Bạn sẽ muốn đạt một lúc đầu đó là mà làm việc chỉ là làm cho vui thôi. You'll continue to work, but you don't have to work because you have enough money saved up. Bạn sẽ muốn làm việc nhưng mà làm cho việc cho vui thôi, bạn sẽ đủ tiền để mà sống suốt cuộc đời của mình. How much money would you need to be able to stop working? Thế thì bạn cần bao nhiêu tiền để bắt đầu mình ngưng lại không đi làm nữa? And most adults have no idea. Hầu hết tất cả những người lớn họ sẽ không biết được đó là bao nhiêu. So you need to sit down and think, how much money would I need put aside so that I would never have to work again? Bạn cần suy nghĩ luôn là bạn cần phải làm điều gì, bạn cần phải có bao nhiêu tiền để bạn không bao giờ phải làm việc nữa. And what we find is if you're absolutely clear about that number, your chances, your probabilities of achieving it are 10 times greater than if you don't know. Và nếu như bạn biết được cái con số là bao nhiêu thì khả năng cái xác suất mà đạt được nó sẽ cao gấp 10 lần so với việc bạn không có. This is a big responsibility in life. Và đây chính là cái To decide how much you want to have when you finish working. bạn phải quyết định là mình sẽ có được bao nhiêu tiền khi bạn ngưng không làm việc nữa. Now, once you are perfectly clear about these, you take the first step. Khi bạn rõ ràng về cái này rồi, bắt đầu bạn bước đầu tiên. And the difference between success and failure is successful people take the first step. Và sự khác biệt giữa thành công và thất bại đó là người thành công bước cái bước đầu tiên. And they take the first step with no guarantees. Và họ bước đầu tiên mà không có đảm bảo gì hết. Always a certain amount of risk. Luôn luôn có những cái rủi ro trong bước đi của họ. But they take the first step. Nhưng mà họ vẫn luôn bước đi đó. And here's what we found. Và đây là cái ta tìm thấy nè các bạn nè. Is when you are clear about your goal, you can always see the first step. Khi bạn bắt đầu rõ ràng về cái mục tiêu của mình, bạn luôn luôn thấy được cái bước đi của bạn. And when you take the first step, the second step will appear. Khi bạn bước đi đầu tiên thì bạn thấy được là bước đi thứ hai như thế nào.
And you may not see all the way, but you can see one step ahead. Có thể bạn sẽ không thấy được cái con đường như thế nào, nhưng mà lúc nào bạn thấy được cái bước tiếp theo của mình phải bước là như thế nào. And if you take that step, the next step will appear. Nếu mà bước đi thứ hai thì bước thứ ba sẽ xuất hiện. And sometimes the path will wind back and forth. Và đôi khi con đường của mình nó sẽ rộng dài And thênh you'll make thang. lots of mistakes. Bạn sẽ gặp rất nhiều trở ngại. And you'll have setbacks and disappointments. Bạn sẽ ngồi xuống và bắt đầu mình thất vọng. And you'll feel like quitting. Và bạn sẽ nghĩ là mình sẽ muốn bỏ cuộc. But it's okay as long as you don't quit. Nhưng mà hãy nhớ rằng đừng bao giờ bỏ cuộc. And if you go as far as you can see to go, you'll see far enough to go further. Và nếu như bạn đi đủ xa thì bạn sẽ mong muốn đi xa hơn nữa. Az pont elég neked ahhoz, hogy tovább tudj haladni. So imagine that you could create your perfect future. Thứ tư, bây giờ bạn tạo một tương lai rất hoàn hảo đi. What would it look like? Nó như thế nào? Now the second orientation that top people have is goal orientation. Và cái điều thứ hai mà tất cả những người thành công lớn nhất họ có được đó là mục tiêu của họ như thế nào. I can spend hours on this subject. Tôi thể bỏ ra hàng giờ đồng hồ nói về chủ đề này. But basically there's 7 steps to achieving any goal. Nhưng có 7 bước để mình đạt được mục tiêu của mình. This is a recipe that I will give you. Và đây chính là công thức tôi sẽ cho bạn. It allows you to develop complete clarity about your perfect goal. Để cho bạn hãy đưa được cái sự rõ ràng nhất về cái mục tiêu của bạn là như thế nào. So number 1 is decide exactly what you want. Thứ nhất, hãy quyết định rằng là bạn muốn như thế nào. If you want to earn more money, pick a specific amount. Nếu như bạn muốn có đủ tiền, có thật là nhiều tiền, hãy chọn con số cụ thể. Your goal must be so clear that a child could read it and understand it. Con số của bạn phải cụ thể, độ một đứa trẻ nhìn thấy cũng phải hiểu là bạn muốn cái gì. Now number 2 is write it down. Thứ hai, viết nó xuống. A goal that is not in writing is not a goal. Mục tiêu mà It's không có merely viết a xuống wish. thì nó không phải là mục tiêu, nó chỉ là lời mong ước thôi. A goal that is not in writing is what I call a cigarette smoke goal. Và những mục tiêu mà không có viết xuống tôi gọi là mục tiêu thuốc lá. Blow it out and it just disappears. Một thuốc lá sẽ là hút thời gian là mất tiêu luôn. It has no effect on your future. Nó không ảnh hưởng tương lai của mình. So write it down. Hãy viết nó xuống. Now step 3 is to set a deadline. Bước số 3, hãy đưa ra cái giới hạn cuối cùng, thời hạn của mình. This tells your subconscious that you have a schedule. Nó nói cho bạn biết, cái tiềm thức bạn biết rằng là thời khóa biểu của bạn phải làm cái gì. Now if you just take a piece of paper like this and Nếu bây you giờ chỉ lấy write tờ giấy ra down thế này a và clear viết xuống goal một mục tiêu rõ ràng with a date, với ngày tháng you trên đó, increase your chances of achieving that goal by 10 times. thì bạn sẽ tăng trưởng cái khả năng đạt được mục tiêu đó lên gấp 10 lần. When I learned about goal setting many years ago, Khi that's tôi what học happened to me. về cách thức mà đặt mục tiêu nhiều năm về trước, I took a piece of paper and I wrote down 10 goals. tôi lấy giấy viết ra và viết xuống 10 mục tiêu của tôi. And I lost the paper. Và tôi mất tờ giấy đó đi rồi. Never saw it again. Không nhìn thấy lại nữa rồi. Került elő. Within 30 days, I had achieved almost every goal on that list. Trong vòng 30 ngày tôi đã đạt được hầu hết tất cả mục tiêu trên tờ giấy đó. Writing down goals is like touching a hot electric wire. Viết mục tiêu xuống y như là chạm vào dây điện nóng vậy đó. Nó sẽ rất là dễ bị giật. Az egy sokk, ami történik utána. Everyone who has ever written down goals for me has told me afterwards they were amazed. Tất cả những người nào mà viết xuống mục tiêu của tôi, họ đều nói tôi rằng là họ rất ấn tượng. Because when you write down a goal, you program it into your subconscious mind. Bởi vì khi bạn viết mục tiêu mình xuống, đó là khi bạn lập trình lại mục tiêu đó vào trong cái tư duy của mình, trong And cái it tư tưởng của mình. develops an energy field around you that starts to attract people and ideas to achieve the goal. Và bắt đầu tạo ra một cái trường thu hút tất cả những người và ý tưởng, cơ hội khác vào bạn. Te céljaidhoz valahogy jó. Now step number 4 is very powerful. Bước số 4 là bước rất quan trọng. Make a list of everything that you could think of that you could do to achieve the goal. Hãy viết ra tất cả những gì bạn Készíts cần egy phải làm để listát đạt mục tiêu của minden mình. olyan dologról, amit I could do this, and I could do that, and I could do this. Write it down. Hãy viết xuống là bạn cần làm cái này, cần làm cái kia, bạn cần phải làm chuyện đó.
I had a man in my seminar many years ago. Có một người đàn ông trong buổi thuyết trình của tôi vài năm trước. And he was so excited about setting goals, he went home and he bought a spiral notebook, like for a school notebook. Và ảnh rất là thích thú về việc đặt mục tiêu. Ảnh về nhà muốn một cuốn sổ mà mấy trường đại học hay học đó, học sinh hay dùng đó. Over the next 6 weeks, he wrote down over 300 goals. Và 6 tuần sau, ảnh viết ra khoảng chừng là 300 mục tiêu của mình. Within 1 year, his life had transformed in ways that were amazing to everybody. Và 1 năm sau đó thì cuộc sống của ảnh đã thay đổi một cách rất ấn tượng với những người khác. He had just started off in a sales job. Ảnh bắt đầu công việc này với việc bán hàng thôi. He went from the bottom to the top in 1 year. Ảnh đi từ đáy lên đỉnh chỉ trong 1 năm thôi. He got involved in charities and community affairs. Ảnh đầu tư vào những cái chương trình từ thiện, những cái chương trình hỗ trợ khác. He was written up in the newspapers. Ảnh được viết trên báo chí, tạp chí. And these were all his goals. It was amazing what he'd accomplished. Và đó tất cả gì mà mục tiêu của ảnh viết xuống là được hết rồi. All it takes is a piece of paper and a pen Tất cả gì mà cần làm là một tờ giấy, một cây viết thôi. to start this process. Để bắt đầu cái tiến trình này. So number 4 is make a list. Thứ tư, Of hãy everything viết you can do ra to danh achieve the sách goal. của tất cả gì bạn muốn đạt được. Step number 5 is Bước to số 5 organize the list. là hãy tổ chức lại cái danh sách đó. And you organize the list 2 ways. Và tổ chức danh sách này theo 2 hướng. First of all is by priority. Thứ nhất là những gì ưu tiên. What's the most important thing I can do on this list? Điều quan trọng nhất tôi cần làm trong sách này là gì? And second of all is by sequence. Thứ hai là những cái chuỗi việc mình sẽ làm. What do I have to do before I do something else? Tôi phải làm những cái gì trước khi tôi làm cái việc kia. And when you have a list organized by priority and sequence, you have a plan. Và khi bạn có những cái danh sách, có những cái điều bạn làm trước, làm sau và chuỗi làm việc thì bạn có kế hoạch rồi đó. Goal and a plan. Vậy bạn có kế hoạch và có mục tiêu rồi. And you immediately move into the top 3% of adults living today. Bắt đầu bạn đi vào trong 3% của những cái người thành công nhất đang sống hiện nay. Now step number 6, Bước số 6, 6-as számú lépés. take action on the plan. hành động trên kế hoạch của mình. Do something immediately. Làm cái đó ngay lập tức. Even if it's something small, do it fast. Nghe khi cái đó là điều rất là nhỏ, hãy làm ngay lập tức. That's like starting the engine. Nó kia như mà nổ máy lên vậy đó. Starts you moving toward the goal. Và bắt đầu đi đến mục tiêu của mình. It's amazing how many people set a goal and then sit there and do nothing. Rất là nhiều người hấp dẫn ở chỗ là họ đặt mục tiêu ra, xong mà họ không làm gì hết, cho đến khi mục tiêu họ từ từ biến mất. And step number 7 is what will guarantee that you will double your income and be a big success in life. Và bước số 7 là hãy đảm bảo rằng bạn gấp đôi thu nhập của mình và thành công rực rỡ trong tương lai. Step number 7 is do something every day on your major goal. Bước số 7 đó chính là cái bước mà làm một việc gì đó mỗi ngày liên tục đều đặn. 7 days a week, Làm việc liên tục 7 ngày, 30 days a month. 30 ngày một tháng. Every day do something that moves you one step closer to your biggest goal. Mỗi ngày làm một điều đó đưa bạn một bước gần hơn. Now, in success, who is your biggest enemy? Thứ giờ thành công thì cái thù lớn nhất của bạn là gì? It's always ourselves. Mindig Lúc nào cũng là magunk mình van. hết. But it's a specific part of ourselves. Với một phần nào đó trong saját bản részünknek thân egy mình kìa. konkrét része. And it's called self-doubt. Cái đó người ta gọi là cái sự mất tự tin vào cá nhân. Doubt our ability to achieve it. Chúng ta không tin vào khả năng chúng ta hay đạt được. If you are absolutely guaranteed of success, nothing would stop you. Nếu như bạn hoàn toàn đảm bảo thành công thì không có bất kỳ điều gì cản trở được bạn. What holds us back is our fear that we may not be successful. Nhưng mà hãy nhớ là cái sự sợ hãi của mình sẽ khiến mình không thành công. Now, there's only one way to eliminate fear and self-doubt. Có một cách thức duy nhất để bạn loại bỏ đi nỗi sợ hãi của mình. And that's to do something every day. Đó là làm cái gì đó mỗi ngày. Hogy minden nap csinálsz valamit. Every step forward dissolves your fear. Mỗi bước bạn làm đều làm mờ đi cái sự sợ hãi của bạn.
blasts through the mental obstacles that hold us back. Và nó bắn xuyên thủng qua cái bức tường bằng sắt cản trở bước đi của bạn. And when you do something every day, you start to develop momentum that moves you forward. Và một bạn làm việc đó mỗi ngày nó tạo một cái đà khiến cho bạn đưa bạn đến cái mục tiêu của bạn. And every step forward releases endorphins. Và cứ một bước bước lên sẽ tạo ra cho bạn thêm nhiều cái dopamine trong não của mình. And it makes you feel happy. Khiến cho bạn vui vẻ hơn. And it gives you energy. Cho bạn năng lượng nhiều hơn. Incredible discovery. Và đây là cái điều hấp dẫn nhất nè các bạn nè. Every action triggers ideas to help you take additional action. Cứ một hành động nào đó sẽ dẫn đến cái việc bạn tạo ra những cái suy nghĩ khác, những ý tưởng khác, khiến mình có một hành động khác tiếp theo. People who are moving toward Những their người đến mục goals tiêu của họ đó, have họ luôn luôn có ideas những all ý day tưởng long xảy ra to mỗi help ngày them achieve để their giúp họ goals. đạt được mục tiêu của họ. People sitting there watching television have no ideas at all. Những người coi TV thường xuyên không biết cái gì hết. So here's an exercise I'm going to give you that will guarantee that you double your income. Đây là một chiếc bài tập mình đưa cho bạn để khiến cho bạn chắc chắn rằng sẽ tăng độ thu nhập của mình. All my friends have seen this exercise. Tất cả những bạn bè tôi đều biết cái bài tập này hết rồi. I call it the 10 goal exercise. Tôi gọi là bài tập 10 ước mơ. This is your homework assignment. Đây là bài tập về nhà của bạn. It's what we call a take-home test. Đây là bài tập về nhà, bài kiểm tra đem về nhà. You take this test home and you decide if you pass or fail. Bạn đem bài tập này về nhà và tự kiểm tra xem là bạn thất bại hay thành công. The way you pass is you complete the test. Liệu bạn có hoàn tất bài tập này hay không? The way you fail is you make excuses and put it aside and don't do it. Và cách thức duy nhất bạn thất bại là bỏ ra bên không làm gì hết. This exercise takes less than 5 minutes and changes your life. Cái bài tập này ít hơn 5 phút nhưng có thể làm thay đổi đời của bạn. It makes you happy, thin, popular and rich. Khiến cho bạn thành công hơn, vui vẻ hơn và giàu có hơn. It takes 5 minutes. Nó khiến bạn Will tốn you 5 do phút it? thôi. Bạn sẽ sẵn làm chưa? Say yes. Nói yes thì nó có đi. Okay. What you do is you just write down 10 goals that you would like to achieve. Tất cả And bạn you cần làm write là them viết in the ra present 10 mục tense. tiêu của bạn. Bạn muốn đạt được cái gì? And you begin each goal with the word I, like I achieve, I earn. Và tất cả những cái đó bạn bắt đầu từ một cái từ là tôi, như là tôi đạt được, tôi có được. So, and you write it in the present tense as though it has already happened. Và bạn viết theo kiểu là giống như tất cả đó đã xảy ra hết rồi. So, if it is a certain amount of money, you say, I earned this amount of money by this date. Ví dụ bạn nói là bạn muốn có tiền đó là tôi kiếm được khoản tiền như vậy vào ngày này. I weigh this number of kilos by this date. Tôi sẽ cân nặng như thế này vào ngày này. I achieve this goal by this date. Và tôi đạt được mục tiêu này vào ngày này. And you write a minimum of 10 goals. Bạn viết ra ít nhất 10 mục tiêu của mình. 10 seems to be the magic number. Số 10 có vẻ như là số ma thuật đó. You can write more than 10, but you must write a minimum of 10. Bạn hãy viết nhiều hơn 10 nhưng mà viết ít nhất là 10. And you write as fast as you can. Và viết nhanh nhất trong khả năng có thể của bạn. And once you've written the 10 goals, Khi bạn đạt được con số 10 rồi đó, bạn sẽ biết mình cần làm cái gì. you look at your list of goals and you imagine that you have a magic wand. Bạn hãy tưởng tượng bây giờ là bạn nhìn vào danh sách của mình và có trong tay một cái đũa thần. And you imagine that you can have all of these goals sooner or later. Bạn sẽ đạt được tất cả những cái mục tiêu này nhanh hay chậm thôi. But you can have one goal within 24 hours. Nhưng bạn sẽ có được cái mục tiêu này trong vòng 24 tiếng đồng hồ. And you look at your list and you say, which one goal, if I could have it within 24 hours, would have the greatest positive impact on my life? Mà nói luôn là cái mục tiêu nào trong này sẽ là cái mục tiêu cho chúng ta có được cái điều ảnh hưởng lớn mạnh nhất trong cuộc đời chúng ta. And for most people, it's a financial goal. Rất là nhiều người đó là mục tiêu về tài chính. For
For some people, it's a family goal. Một số người đó là mục tiêu về gia đình. For some people, it's a health goal. Một số người là mục tiêu về sức khỏe. But select the one goal that would have the greatest positive impact on your life. Nhưng hãy lựa chọn cái mục tiêu đó mà làm ảnh hưởng lớn nhất cuộc đời của bạn. Put a circle around that goal. Và hãy vẽ một vòng tròn xung quanh mục tiêu đó. And that becomes your major definite purpose. Và đó sẽ là cái mục tiêu lớn nhất của bạn. Everyone has to have one big goal in their lives. Ít nhất người nào cũng cần phải có một mục tiêu lớn trong cuộc đời của họ. Then you take a clean sheet of paper. Sau đó lấy giấy trắng ra. And you write this goal at the top of the page. Và viết tờ cái mục tiêu này xuống tờ giấy trắng của bạn. I achieved this goal by this date. Tôi đạt được mục tiêu này vào ngày này. Then you make a list of everything that you could do to achieve the goal. Sau đó bạn viết tất cả những sách bạn cần phải làm để đạt mục tiêu của mình. And then you organize the list Sau đó by tổ chức lại cái sequence and sách của priority. mình dựa trên việc gì ưu tiên trước và gì làm trước, cái gì làm sau. Then you take action on your goal. Sau đó hành động mục tiêu của mình. And then you do something every day on that goal. Sau đó làm cái gì đó mỗi ngày liên tục. Azért annak a célnak When az you wake up in érdekében. the morning, you think about the goal. Thức dậy buổi sáng và nghĩ về mục tiêu của mình. Rágondolsz erre a célra? Throughout the day, you think about the goal. Mỗi ngày đều nghĩ mục tiêu mình hết. At the end of the day, you review your progress on the goal. Hết ngày đó xem mục tiêu mình như thế nào rồi. By doing this, you activate all your mental powers. Bằng cách làm như vậy, bạn kích thích hết tất cả những cái trí não của mình. You release endorphins in your brain. Bạn bắt đầu tạo ra endorphin trong não của You mình. become more positive. Bạn sẽ tích cực hơn. You become more determined. Bạn sẽ quyết định nhiều hơn. You have more ideas. Bạn sẽ có ý tưởng nhiều hơn. You're happier and you have more energy. Bạn sẽ vui vẻ hơn. Bạn sẽ có sự sung sướng nhiều hơn. And sooner or later, you will achieve this goal. Bởi vì không sớm thì muộn bạn đạt mục tiêu của mình thôi. It may take longer than you expect. Đôi khi nó lâu hơn. It may take less time than you expect. Có thể là tốn ít thời gian hơn là bạn nghĩ. mint amire But keep working számítasz. on this goal Nhưng mà every single day. cố gắng như mỗi ngày. And you take complete control over your life. Thì bạn sẽ hoàn toàn kiểm soát cuộc đời của bạn. Will you do this? Say Bạn yes. sẽ làm như vậy không ạ? Nói có đi. I've taught this exercise to many people. Tôi nói điều này rất là nhiều người. They come back to me and they say it's like a miracle. Họ quay lại tôi nói họ nói đây là điều It's like a tuyệt vời. miracle. They had no idea how powerful their minds were until they started to put their powers behind a single goal. Họ không biết được trí não của họ có sức mạnh như thế nào cho đến khi họ đưa mục tiêu của họ và đưa trí não của họ hoạt động mục tiêu đó. Now, I said that becoming a millionaire is not as important as the person that you must become. Và nói bạn luôn là trở thành 1 triệu phú á, nó không quan trọng bằng cái việc bạn thành con người như thế nào. Working on this goal changes your character and changes your personality. Làm việc cho mục tiêu này làm thay đổi tính cách của bạn, thay đổi con người của bạn. And the only question you ask is how. Và câu hỏi nhất bạn hỏi đó là làm cách nào? Now, the third orientation, which makes the first two possible, is excellence orientation. Và cái phần tiếp theo nữa đó là cái sự mong muốn hoàn hảo. I said before that you'll never be happy and you'll never be successful until you are good at what you do. Tôi nói bạn trước đây rồi là bạn sẽ không bao giờ thành công mà vui vẻ được nếu như bạn không giỏi một cái điều gì đó. Your goal is to be in the top 10% in your field. Mục tiêu của bạn là thành một trong 10% những cái top giỏi nhất trong cái việc đang làm. And this is a matter of deliberate practice. Và cái việc này liên quan đến những cái sự hoạt động luyện tập có chủ đích. I am going to give you a formula that will transform your future. Tôi muốn chia sẻ cho bạn một cái công thức có thể làm thay đổi cuộc đời của bạn. Whatever field you are in, there are only 5 to 7 key result areas in that field. Không cần biết là bạn đã ở cái mảng nào thì trong cái mảng đó chỉ có 4, 5, 6 cái chìa khóa dẫn đến thành công thôi. For example, in selling, there are 7 key result areas. Ví dụ trong việc bán hàng có một vài những cái chìa khóa khiến thành công. Ví dụ tuyển dụng có một vài cách thức để bạn có thể tuyển dụng thành công. Felderítése. And there's building trust with those new people so that they like you and trust you. Và xây dựng một cái niềm tin của bạn với người khác để họ có thể tin tưởng vào bạn, làm theo bạn.
Megbízzanak benned, ugye? And number 3 is identifying their needs accurately so that you know what they want and need. Và tiếp theo nữa là bạn cần phải biết là họ mong muốn cái gì để bạn có thể đối đáp cho họ, giải đáp cho họ cái điều họ mong muốn. And number 4 is presenting your product persuasively so that it is obviously the best choice. Và chính vì vậy, tiếp theo nữa là hãy thuyết trình về sản phẩm của bạn để cho họ biết rằng cái lựa chọn mà họ mua sản phẩm của bạn là lựa chọn tốt nhất. And number 5 is answering objections. Và số 5 đó là hãy vượt qua những cái trở ngại của mình. Finding out what holds people back and helping them to resolve that fear. Hãy tìm cái lý do vì sao mà người ta ngần ngại và hãy giúp họ vượt qua cái trở ngại của mình. Number 6 is closing the sale and getting people to take action. Số 6 đó là kết thúc và chốt là hợp đồng và cho người ta mua hàng của mình. And number 7 is getting resales from satisfied customers and referrals to new customers. Và tiếp theo đó là hãy chuyển cái việc bán hàng của mình từ khách hàng thân thiết của mình sang như khách hàng do khách hàng đó giới thiệu ra. That's 7 key result areas. Đó là 7 cái chìa khóa trong việc bán hàng. Here's what we have learned. Bây giờ cái mình học được đây là gì? Tanultuk Is meg. your weakest key result area determines your income in your field. Và cái chìa khóa yếu nhất của bạn quyết định thu nhập của bạn là bao nhiêu. You could be good in 6 out of 7 areas, but the 7th area where you're weak holds your income down, like the Bạn có lid on thể a pot. giỏi ở 6 mảng kia, nhưng cái mảng thứ 7 là cái mảng nó giữ thu nhập bạn ở mức rất là thấp. Chính vì vậy hãy cố gắng biến tất cả những cái mảng này đều đồng đều như nhau. So your greatest progress will come from bringing up your weakest skill. Chính vì vậy quá trình của bạn đó chính là đem lên những cái kỹ năng yếu nhất của mình thành kỹ năng tốt đẹp. So you ask this question. Chính vì vậy bạn hỏi câu hỏi thế này. What one skill, if you were excellent at it, would help you the most to double your income? Thì liệu một cái kỹ năng mà bạn giỏi nhất có giúp cho bạn có thể tăng trưởng thu nhập mình gấp đôi hay không? If you could wave a magic wand Nếu bây giờ giơ cái đũa thần của mình and be absolutely excellent at any skill in your life, và giúp cho bạn hoàn hảo ở tất cả những cái kỹ năng trong cuộc sống này, what one skill would help you the most to double your income? thì cái kỹ năng gì sẽ khiến bạn thật gấp đôi thu nhập của mình? Now, when I ask that question, everyone knows the answer. Khi tôi hỏi câu hỏi này, ai cũng biết câu trả lời là gì hết. And it's usually something that you don't like to do. Và đó là cái mà bạn không muốn làm. It's usually something you're not comfortable with. Đôi khi đó là cái mà bạn không cảm thấy là không thoải mái khi làm. So you avoid doing it as much as possible. Chính vì vậy bạn tránh làm nó nhiều nhất trong khả năng có thể. And it holds you back. Và nó week làm after cho week. bạn chậm lại. Now, why is it that we are uncomfortable with a particular skill? Thế lý do gì khiến bạn trở nên rất là không thoải mái với cái kỹ năng đó? It's the same answer everywhere. Câu trả lời này ở đâu cũng gặp hết. Good at it yet. Bởi vì chúng ta không giỏi trong kỹ năng đó. Nem Đúng vagyunk rồi. elég jók benne még. If you're good at a skill, then you're very comfortable with it. Bởi vì nếu như bạn giỏi với kỹ năng này thì bạn đã rất thoải mái với kỹ năng đó rồi. So, your job is to master that skill. Chính vì công việc của bạn là hãy hoàn thiện cái kỹ năng của mình. Now, what I'd like you to do is I'd like you to turn to the person next to you. Thì tôi muốn bạn làm là gì ạ? Bạn quay sang người kế bên mình. And I want you to tell them the answer to that question. Và tôi muốn bạn chia sẻ cho họ cái câu trả lời vừa rồi. What one skill, if you are absolutely excellent at it, would help you the most to double your income? Cái kỹ năng nào mà bạn giỏi nhất có thể khiến cho bạn tăng trưởng được thu nhập của mình gấp đôi? Turn to the person next to you and tell them the answer. Và hãy quay sang người bên cạnh bạn và nói cho họ nghe đi. Okay, if I could have your attention, please. Ok, và chú ý nè. Congratulations. Chúc mừng các bạn. What you have done here is very important. Cái điều bạn vừa làm rất quan trọng. Most people have egos, Hầu hết mọi người họ có cái niềm tự hào của họ. and we're very sensitive about admitting that we are weak in a particular area.
Và chúng ta rất ngại khi phải nói cho người ta biết mình yếu kém ở chỗ nào. So we don't talk about it. Chính vì mình không nói nhiều về nó. But in psychology, we have found that it is only when you can talk about something that you can become free. Nhưng mà tâm lý học chứng minh rằng khi bạn nói được một cái điều gì đó ra thì bạn sẽ tự do khỏi cái sự thống trị của nó trong đầu của bạn. And when you can turn to one other person and say, I am weak in this area. Và khi bạn quay sang người bạn mình nói là tôi rất yếu kém trong cái kỹ năng này, Then you are free to become excellent in that area. thì bạn sẽ sẵn sàng để thành là người hoàn hảo trong cái kỹ năng đó. Now, what you do is you take that skill area that you identified, Và nếu bạn lấy cái kỹ năng mà bạn vừa nói ra, and you write it down at the top of the paper as a goal. và bạn viết nó xuống vào phía đỉnh của tờ giấy kia như là mục tiêu của bạn. You say, I am absolutely excellent at prospecting by, and you give yourself a date. Tôi sẽ là người rất giỏi trong kỹ năng tuyển dụng vào ngày này. And then you make a list of all the things that you could do to become excellent in that area. Sau đó bạn viết ra tất cả những gì bạn cần làm để trở thành người tuyệt vời trong cái mảng đó. And then you organize the list by sequence and priority. Sau đó bạn tổ chức cái danh sách của bạn dựa trên những việc bạn cần phải làm trước, những gì phải làm sau. And then you have a plan. Sau đó bạn đã kế hoạch rồi đó. And then you take action on your plan. Sau đó bạn hành động trên kế hoạch của bạn. And then you do something every day to become better in this area. Sau đó bạn làm một điều đó mỗi ngày để khiến bạn giỏi hơn trong cái mảng này. Here's my promise. Đó là lời hứa của tôi đó. A month or 3 months or 6 months from now, you will be 1 tháng, excellent in 2 that area. tháng, 3 tháng nữa thì bạn sẽ là người rất giỏi trong cái lĩnh vực này. And your self-confidence will go up. Và sự tự tin của bạn sẽ phát triển rất là nhanh. And you'll realize you can learn anything you need to learn. Bạn biết được điều rằng bạn học được tất cả những gì bạn cần phải học. And once you have mastered that skill, Và khi bạn what phát do you triển cái do kỹ năng next? đó, bạn cần làm gì tiếp theo đây? You ask the question again. Bạn hỏi một câu hỏi lần nữa. Now, what one skill would help you the most? Thế thì bây giờ cái kỹ năng gì khiến mình thành công hơn nữa? And you write it down. Và bạn viết kỹ năng đó xuống, And you make a plan. rồi lại kế hoạch tiếp You work on it every day. và hoạt động kế hoạch đó Dolgozod mỗi kell ngày. rajta minden nap. And the only question you ask is, Và câu hỏi duy nhất bạn hỏi là thế này: how? làm cách nào? Not, I'll try, I'm not sure. Chứ không phải là tôi để thử coi, tôi muốn thử coi như The thế only nào. question is how. Câu hỏi là làm cách nào? Because you know you can learn anything you need to learn. Bạn biết rằng bạn học được tất cả gì bạn cần phải học. Here's what we have found. Đây là cái chúng ta tìm thấy nè các bạn nè. To achieve a goal that you have never achieved before, Để đạt được mục tiêu you bạn must chưa đạt được trước develop đây, a skill bạn that phát you've triển một never kỹ had năng mà before. bạn không bao giờ có trước đây. The skill and the goal go together. Và kỹ năng và mục tiêu phải đi cùng với nhau. And the better you become at this skill, the faster you move toward the goal. Và mục tiêu, cái kỹ năng của bạn càng giỏi bao nhiêu thì bạn đạt được mục tiêu mình And càng your nhanh bấy nhiêu. self-confidence goes up. Và sự tự tin của bạn sẽ tăng trưởng lên. And your creativity goes up. Hoạt động của bạn sẽ tăng trưởng nhiều And hơn your nữa. energy goes up. Năng lượng của bạn sẽ nhiều hơn nữa. Và người ta sẽ bắt đầu nhìn thấy là wow, bạn rất là giỏi trong kỹ năng đó đó. Te milyen jó vagy ebben. Say yes, I set it as a goal. Tất És nhiên erre rồi, azt mondod, mục igen, tiêu của tôi ezt mà. kijelöltem, mint célom. So here's my 2 points. Như vậy Szóval hai itt điểm của van tôi az là thế én này. két pontom. All business skills are learnable. Tất cả những kỹ năng này đều học được hỏi được hết. All sales skills are learnable. Tất cả những kỹ năng này đều học hỏi được hết. Értékesítési jártasság, képesség elsajátítható. All money making skills are learnable. Tất cả những kỹ năng kiếm tiền đều học hỏi được hết. And you could be only one skill away from doubling your income. Và bạn chỉ cần có một cái kỹ năng để phát triển, để mình tăng trưởng gấp đôi thu nhập của mình. And now you know what it is. Bây giờ bạn biết nó là gì rồi đó. Now you have complete control over your future. Bây giờ bạn hoàn toàn kiểm soát được tương lai của mình rồi. You know who you are, Bạn biết bạn là ai.
Bạn muốn cái gì and how to get it, và làm cách nào để có được nó. and you are unstoppable. Và bạn hoàn toàn không thể nào dừng lại được. Now, last 2 points and then we're on our way. 2 điều nữa mình ta sẽ kết thúc ở đây. The fourth orientation of top people is they are intensely result oriented. Và một điều thứ tư của những người thành công lớn nhất đó là họ luôn luôn chịu trách nhiệm cho kết quả của mình. Remember we talked about your earning ability. Bạn nhớ tôi nói về cái kỹ năng kiếm tiền của bạn chưa? Your earning ability is your ability to get results that people will pay you for. Cái kỹ năng kiếm tiền của bạn là kỹ năng bạn tạo được cái kết quả để người ta trả tiền cho bạn vì kết quả đó. And of course, that means thinking. Và đó nghĩa là suy nghĩ. Doing the most important things. Và làm những cái điều quan trọng nhất. And using the 80-20 rule. Và hãy áp dụng luật 20-80. But here is one of the great principles Nhưng đây là that những nguyên tắc again will rất là help tuyệt you vời to double your sẽ income. giúp bạn tăng trưởng gấp đôi thu nhập của mình đây. It's called the law of three. Nó là luật của sự tự do. And this law says that if you have a list of 20 or 30 things that you do in your work, Và luật nói là nếu như bạn có khoảng chừng 20-30 điều cần phải làm, 3 of those activities account for 90% of your value and your results. thì 3 điều trong số đó sẽ chiếm 90% cái kết quả của bạn. So you make a list of everything that you do in your work from the beginning of the month to the end. Chính vậy bạn viết ra tất cả những việc bạn cần phải làm trong tháng, từ ngày đầu tiên đến ngày cuối tháng. And then you ask this magic question. Sau đó bạn hỏi câu hỏi thế này: If I could only do one thing on this list all day long nếu bây giờ tôi làm được một điều duy nhất to my work, Hogyha egész nap csak egy thì dologgal cái điều tudnék đó sẽ là điều gì foglalkozni, để làm ảnh hưởng đến kết quả của tôi? and whatever it is, you put a circle around that task. Và nếu nó là cái gì thì bạn hãy vẽ vòng tròn xung quanh nó. What it is. Và tất cả các bạn ở đây đều biết nó là cái gì rồi. Then you ask yourself again, if I could only do 2 things on this list all day long, which would be the second job that contributes the most value to my work? Vì hỏi tiếp câu hỏi thứ hai là nếu bây giờ mình làm được 2 điều thì mình sẽ bỏ hết thời gian của mình trong ngày để mình làm cái điều gì để tạo ra cái kết quả tốt nhất cho công việc của mình. And you put a circle around that. Sau đó bạn viết ra cái vòng tròn, vẽ vòng tròn Then xung you quanh nó. ask the third question. Sau đó hỏi câu hỏi thứ ba: If I could only do 3 things on this list all day long, what would be number 3? nếu như tôi làm 3 điều mà làm liên tục cái ngày hôm nay thì tôi sẽ làm điều gì? And those 3 account for 90% of your results. Và 3 điều đó sẽ là 3 điều chịu nhiệm cho 90% cái kết quả của bạn. So from this day forward, here's the strategy. Chính vì vậy từ ngày hôm nay trở về đi, đây là cái kế hoạch nè. Do fewer things, but do things of higher value. Hãy làm ít việc hơn, nhưng mà hãy làm những việc gì đó có giá trị cao hơn. And get better at those 3 things. Và hãy làm tốt hơn và tốt hơn 3 điều đó. You will double your productivity. Thì bạn sẽ phát triển gấp đôi cái hiệu ứng của bạn. You will double your results. Bạn sẽ phát triển gấp đôi cái kết quả của bạn. Very quickly double your income. Và bạn sẽ gấp đôi thu nhập của mình một cách rất nhanh chóng. I have had thousands of people come back to me and say they doubled their income within 30 days. Có rất nhiều người, hàng nghìn người quay lại nói tôi rằng là họ gấp đôi thu nhập của họ trong vòng 30 ngày khi họ tập trung vào tất cả những điều tôi vừa nói lúc nãy. You need tremendous self-discipline to concentrate on those 3 tasks. Bạn cần phải tập trung một cách cao độ cho những gì bạn làm và suy nghĩ trong những điều vừa rồi. But whatever you practice over and over eventually becomes a new habit. Và tất cả như giờ bạn luyện tập từ từ nó sẽ thành cái thói quen của bạn. And when you develop the habit of working on your 3 most important tasks, you transform your life. Và khi bạn phát triển 3 cái điều tuyệt vời nhất đó của bạn rồi thì bắt đầu thay đổi cuộc đời của bạn luôn. Now our last orientation is action orientation. Và cái điều cuối cùng nữa đó là cái việc Az làm az thêm. akcióorientáltság. Right? What we said at the beginning was true. Tất cả gì tôi nói ban đầu là đúng hết rồi đó các bạn à. That counts. Tất cả gì bạn muốn làm được hay làm được hết. If you learn something good
in this time together, then take action immediately. Bạn học được gì đó tốt đẹp, ngay lúc này thì hành động ngay lập tức đi. Move faster. Hãy làm nhanh hơn. When you get a new idea, take action immediately. Khi mà có một cái ý tưởng nó tốt hơn, hãy làm nhiều hơn. Intensely action oriented. Hãy trở thành một người mà sẵn sàng hành động cho công Only việc của mình. 2% of the population are intensely action oriented. Chỉ có khoảng chừng 2% dân số là những người mà sẵn sàng hành động trong những việc họ And làm thôi. these are the most successful people in every area. Và đó chính là những thành công nhất trong cái mảng này. So let me wrap up by just saying this. Để kết thúc bằng câu nói này các bạn nè. You are in the top 10%. Các bạn nằm trong nhóm 10%. The top 10% think about the future most of the time. Những người trong nhóm 10% này luôn luôn nghĩ về tương lai. The top 10% believe that the future is going to be the best time of your life. Họ tin rằng tương lai là thời điểm tuyệt vời nhất mà họ sẽ có. No matter what you've accomplished up to now, you're going to accomplish more in the future than you ever dreamed. Không cần biết là ngày hôm nay bạn đạt được cái gì rồi thì bạn luôn luôn đạt được điều tốt đẹp hơn trong tương lai. You are going to earn more money and you're going to have more experiences. Bạn sẽ có tiền nhiều hơn và có trải nghiệm nhiều hơn. You're going to be happier and you're going to achieve more goals in the future than you ever have in your life. Bạn sẽ có tiền nhiều hơn, đạt được nhiều mục tiêu hơn trong tương lai. And the future is the one part of our world that is totally under your control. Và tương lai là một phần duy nhất thế giới này là bạn có thể kiểm soát được. So go out there and be a great success. Hãy Thank ra you ngoài very kia much. thành người thành công nhất. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Köszönöm szépen.